Đến Singapore thì nên ăn gì, ở đâu và đi chơi chỗ nào? Có lẽ đó là những câu hỏi rất quen thuộc của nhiều người khi đi du lịch tại đảo quốc Sư Tử. Mình sẽ gợi ý cho các bạn một vài lựa chọn thú vị thông qua chuyến đi Sing ngắn ngày của mình. Về chỗ ở, mình đã chọn khách sạn iBeach Budget Imperial, chỉ cách tàu điện Lavender và trạm bus khoảng 300m và chưa tới 3 phút đi bộ. Khi du lịch tại Singapore, mỗi ngày bạn sẽ phải đi bộ trên dưới 10 cây số. Vì vậy mình khuyên các bạn nên chọn khách sạn gần trạm tàu điện hoặc trạm bus để thuận tiện đi lại. Phòng mình ở có giá khoảng 1,4 triệu một đêm, diện tích khá nhỏ, chỉ khoảng 14m² thôi nhưng bù lại rất sạch sẽ. Có đầy đủ những thứ cơ bản như là toilet riêng, tủ lạnh, máy sấy tóc, bàn trang điểm, móc treo quần áo. Vừa đến sân bay Changi là mình đã ghé ngay Songfa Bapute. Đây cũng chính là nhà hàng từng 5 lần nhận được giải thưởng của Michelin. Món ăn đặc trưng ở đây là súp sườn trà, với sườn heo được hầm trong nồi nước dùng đặc biệt, được làm từ tiêu và các loại thảo mộc. Sườn ở đây được ninh rất mềm, nước súp ngọt ngọt, cay cay, có vị tiêu nhẹ. Mình còn gọi thêm một vài món khác như cơm trắng, giò heo kho tộ, đậu hũ và rau xào. Ngoài món sườn có vị rất đặc trưng ra thì với mình, các món còn lại cũng không quá đặc biệt. Điểm đến tiếp theo của mình là chợ đêm Lau Pa Sat. Ở đây có hẳn một con đường chỉ để bán thịt nướng sa tay. Sau khi cân nhắc thì mình đã chọn quán số 8, được gọi là quán Best Sa Tay ở khu này. Phần ăn ở đây được bán theo set chứ không bán lẻ từng xiên thịt. Nên nếu đi ít người hoặc bạn muốn để bụng ăn những món khác, bạn nên gọi phần nhỏ, size XS giống như mình. Mình phải chờ hơn 30 phút mới có đồ ăn vì khách ở đây quá đông. Cùng với sa tay thì mình còn thử thêm món cá đuối nướng sambal. Cả hai đều là những món đặc sản nổi tiếng ở cả Singapore lẫn Malaysia. Tiếp đến, không thể bỏ qua món kaya toast. Đây là món điểm tâm sáng yêu thích của người Singapore. Phần của mình gồm 2 lát bánh mì nướng được phết mứt kaya, kèm theo đó là 2 quả trứng lòng đào cùng một tách trà sữa. Với mình thì món này rất ngon, nhưng do không quen ăn trứng sống nên bụng dạ khó chịu, bị đầy hơi sau khi ăn. Ngoài ra cũng không thể bỏ qua món cua sốt cay cực kỳ nổi tiếng ở Singapore. Mình chọn ăn chili crab ở một quán ăn bình dân nằm trong khu phức hợp ẩm thực của người địa phương. Quán này nằm trên đường Holland Drive, cách trung tâm thành phố khoảng nửa tiếng đi xe bus. Giá phần cua nhỏ 800g khoảng 68 đô Sing, còn cua lớn 1 kg là 80 đô Sing, rẻ hơn khá nhiều so với các nhà hàng nằm trong khu du lịch. Điểm đến cuối cùng trong 2 ngày ở Sing của mình là cháo ếch cây lan. Tên quán ở đây được dịch ra tiếng Việt là cháo ếch Minh Huệ, rất quen thuộc với du khách Việt Nam và nằm trên đường Lo 19, Cây Lan. Đây cũng là quán cháo ếch duy nhất ở Sing từng nhận được sao Michelin. Ở đây gọi 2 phần ếch sẽ được tặng 1 phần với mức giá 16 đô Sing. Phần cháo gọi riêng có giá từ 2 đến 3 đô tùy vào kích cỡ. Vì cháo ếch Cây Lan hiện đã trở nên phổ biến ở Việt Nam nên mình ăn thì thấy vị của nó không có quá nhiều sự khác biệt. Ở Sing nên đi đâu chơi? Chắc chắn không thể thiếu Garden by the Bay, công viên nổi tiếng nhất ở Singapore và cũng là một trong những kỳ quan của đất nước này với lối kiến trúc độc lạ, sáng tạo. Tại đây mình chọn 2 điểm tham quan nổi tiếng là Flower Dome, vườn hoa trong nhà kính, và Cloud Forest, khu rừng trên mây. Điểm mình thích nhất ở đây chính là thác nước nhân tạo cao 35m, được bao quanh bởi hàng nghìn loại cây và hoa quý hiếm. Định đứng ở đây chụp hình một chút mà bị nước bắn ướt ngang, gió thổi lạnh rung luôn các bạn ơi, không khác gì thác nước ở ngoài đời thật. Vào lúc 7:45 và 8:45 mỗi tối sẽ có chương trình biểu diễn ánh sáng tại khu Super Tree Grove. Nhưng do không còn nhiều thời gian nên mình quyết định di chuyển qua đài quan sát Marina Bay Sands Sky Park để ngắm nhìn toàn cảnh Singapore về đêm. Trong lúc ngồi nghỉ và ngắm nhìn thành phố, mình cũng tranh thủ xem show nhạc nước Spectra từ trên cao, cũng thú vị không kém đó các bạn. Buổi sáng nếu có thời gian, bạn nên ghé qua Bugis Street hoặc là Chinatown để mua sắm và thử những món ăn bình dân nổi tiếng của người địa phương.
chuyến đi 2 ngày của mình tới đây là kết thúc rồi. Các bạn đừng quên đón xem tập tiếp theo về trải nghiệm đón xe bus từ Singapore sang Malaysia du lịch của mình nha.